Hello, xin chào tất cả các bạn. Mình Hải RCB đây ạ. Các bạn đang xem một sản phẩm của Hải RCB. Nếu thấy hay xin cho một like, một subscribe để ủng hộ kênh mình nhé. Thank you. Chúc các bạn những giờ phút xem video vui vẻ. Đây này, mình chọn bộ của Southern Scape 2.1, rất là đa năng, nhảy múa tự do. Kích thước các bạn sẽ biết sau nhá.